Xin chào các bạn. Người ta nói camera chỉ ghi lại sự thật, nhưng sau khi xem xong những hình ảnh này, nhiều người vẫn không dám tin đó là sự thật. Bởi những pha xử lý không chỉ khó hiểu mà còn vượt xa trí tưởng tượng của người bình thường. Sau đây là 45 hành động sai lầm của người Việt bị camera quay lại, khiến bất kỳ ai xem xong cũng không thể hiểu nổi nhé. Một anh chàng người nước ngoài không hiểu tự dưng đi thẳng vào tiệm làm đẹp của chị em phụ nữ rồi khoe body, nhưng lại gặp ngay em gái bắt bài và cái kết. Phụ nữ Việt Nam không đùa được đâu nhé. Con mẹ nói gì vậy? Tôi la lên một cái rồi tôi đi ra ngoài. Biết mẹ ơi. Rồi tôi thấy ông bị đăng báo nhóc nha, tôi chưa biết nha. Tôi nói cho tôi nha. Thôi dê về. Đi ra. Sự việc cảm động được camera an ninh quay ở Nghệ An. Một cô gái đang mải mê nghe điện thoại, không chú ý việc mình cản đường xe ô tô. Thấy vậy, anh bảo vệ liền đi ra và bế một phát đem cô gái vô lề. Hai thanh niên đang lái xe mà không hiểu sao như kiểu mất kết nối, mạng lag, bị đứng yên luôn ngay giữa đường. Ủa? Gì vậy? Ủa gì vậy? Ủa gì vậy? Phụ nữ đi chợ mà máu hơn thua thấm trong người, vô tình gặp ngay vận động viên đạp xe đạp. Thế là cuộc chiến bất đắc dĩ diễn ra. Theo bạn ai sẽ là người chiến thắng? Đâu, sang lít lấy. Có người, sang lít. Có chừng chặt canh kìa. Camera vô tình quay được tình huống khó hiểu khi cô gái ăn mặc mát mẻ là đi đếm gạch lúc nửa đêm. Hai thanh niên vào chùa lấy luôn cái chuông rồi bỏ chạy, khiến thầy chùa chạy theo thục mạng xin lại. Chứ không có chuông, lấy gì tụng kinh đây các bạn? Với Đạo Phật cho con mượn cái chuông nghe, con lên 3 bàn tay là con trả lại liền. Giọt ní lẹ lên, chạy chửi mà làm gớt bình bông chứ gì. Nhìn lên đi, xuống xe tiếp tao. Chết mẹ ông sư không ra rồi, trả cái chuông cho thầy con ơi. Trả cái chuông cho thầy. Trời ơi, con lấy cái chuông rồi mùng 1 ai lại chùa thầy ta cúng con. Trời ơi, trả cho thầy đi con, người ta lại ta sám hối không có đánh ben được. Trời ơi, mô Phật nó quăng cái chuông của tôi, trời ơi. Mới cắn nửa miếng tàu hũ thì cái ben chạy ra xém mất cái chuông rồi. Hai shipper vô tình va chạm và té ngã, nhưng khó hiểu là không ai chịu đứng lên. Kiểu như ai đứng dậy trước là thua, nên dù trời nắng cũng nằm bấm điện thoại. Diễn biến khác, dù trời đang mưa, nhưng nhân viên giao mì gói vẫn thản nhiên nằm dưới mưa chiêu chiêu, khiến ai cũng không giải thích nổi. Nhìn cách người đàn ông bái lại, nhiều người tự hỏi, phải chăng trước giờ mình làm sai cách?
Một màn anh vạ ối rồi ôi của cô gái có thể khiến diễn viên Hollywood phải gọi bằng cái tên. Giật máy à? Em là đàn bà. Giật máy à? Em đi ra ngoài. Giật máy làm gì? Ai đánh đi đây đã. Đoàn mình 60 người nhá. Đoàn mình 60 người nhá. Đoàn mình 60 người nhá. Đoàn mình Không hiểu cô gái đi xe máy kiểu gì, ngoài đường không chạy, lại phóng lên lề, khiến tổ tiên thanh niên gánh còng lưng. Rồi, tới công chuyện này. Thay vì có đam mê mua sắm hay làm đẹp như bao cô gái khác, cô gái này lại có đam mê chọc chó, khiến dân mạng hoảng hồn. Cô gái vào cửa hàng tạp hóa tính mượn đỡ thùng bia, nhưng chưa kịp lên xe thì bị trượt chân té ngã. Đúng là người tính không bằng trời tính. Con chó khiến ai cũng cảm động với số phận của nó. Cho tới khi nó đứng dậy đi lại bình thường thì cộng đồng mạng mới cảm lạnh. Thì ra chó cũng biết sống chó. À vậy hả? Thấy giống mình không ai? Trời ơi! Nhớ chân nó bị thiệt hả nha? Trời đất ơi! Trời đất ơi! Trời ơi! Yêu đương nhưng bị chồng ngăn cấm. Màn đối phó của cô gái khiến cộng đồng mạng nể phục. Alo hả? Làm cái gì mà mai mới nghe vậy? Em đi làm để điện thoại trong túi rồi mới lấy được này. Làm được túi ôm với đang ở đâu túi ôm vậy? Em đi taxi về à? Chưa đi là một mình thì đi taxi, bắt xe ôm mà đi. Hôm nay muộn rồi, đi xe ôm nguy hiểm mà. Sao nào? Làm gì có ai? Làm gì có ai hả? Xe là sao nào? Đây rồi, anh bật điện em. Quay xe luôn, nhanh em. Gì có ai? Này. Không chỉ ghen linh tinh vớ vẩn thôi nhá. Đi làm không yên thôi. Không tin tưởng nhau thì thôi. Ôi, Người ra đề phòng thôi. Nhanh nhá về nhá. đang về rồi. Anh ơi vào đi. Đi ăn đám cưới và thưởng thức âm nhạc, nhưng mọi người lại đứng hình với màn biểu diễn mà không biết là rap hay hát của chàng trai. Cao thủ Việt Nam khiến người nước ngoài lác mắt khi một cô gái có khả năng giữ thăng bằng đỉnh chóp tại cuộc thi chạy xe đạp chậm. Không hiểu lái xe kiểu gì, cô gái bay luôn vào bể cá người ta bán phía đối diện, xong rồi bỏ xe đó đi về. Liệu có mâu thuẫn gì trước đó không các bạn? Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả. Nhậu xỉn, thanh niên nổi máu anh hùng, quyết hơn thua đủ với người đối diện. Nhưng tới lúc tỉnh lại, nghe nói đã dọn đồ lên núi Tịnh Tâm rồi các bạn à.
Xem xong clip mới thấy nghề shipper áp lực quá các bạn. Vừa mới vào sân để chuẩn bị giao hàng thì gặp ngay gia đình bất ổn. Anh shipper liền quay xe lập tức. Thanh niên đang dạy con phải cố gắng học giỏi để sau này làm sếp, nhưng bị phản đem một cách phũ phàng. Còn anh thì không thể phủ nhận. Cái tôi nhờ. Thanh niên hì hục làm được mẻ bánh đem đi phơi, chiều về còn đúng cái mâm. Check quả cam thì thấy đúng là ý trời. Nice. No, God, please, no, no, no. Thanh niên đi thi bằng lái xe máy bị rớt, nhưng hành động bỏ xe, quanh nón, rồi ngồi ăn vạ, ai nhìn vào cũng tưởng anh chàng bị người yêu bỏ. 206, chạm vạch, 206, chạm vạch, 206, thị trường. Sao anh cứ đi loanh quanh? Đó, từ từ, tỉnh nè, báo đỏ. Như chưa quen lối về, cho em bắt tay anh để coi là thương anh nhé. Cứ nghĩ leo dải phong cách thế là oách và cũng không ai biết được. Nhưng chiếc taxi đã nổi tiếng khắp mạng xã hội vì bị camera hành trình của ô tô khác quay lại. Theo bạn thì tài xế xe này có bị phạt nguội không? Không hiểu tập tành kiểu gì mà cô gái vừa mới biểu diễn thì cũng kết thúc luôn các bạn à. Oh my god. Camera quay được tình huống đáng sợ. Thanh niên lén lút theo sau cô gái, thậm chí còn đi vào bên trong nhà. Nhưng không hiểu chuyện gì đã xảy ra, khiến anh chàng nhanh chóng quay xe chạy mất. Giữa trưa, người phụ nữ bán xoài đi lại đập cửa nhà người khác mời mua xoài, khiến gia chủ bất lực. Chiều thì không? Hả? Chiều rồi chứ? Chiều thì cháu đang ngủ trưa, sáng dậy sớm xoài ai ăn người ta mua chứ buổi trưa cô gọi cửa gọi người ta mua xoài. Chiều thì chiều nhưng mà nhà cháu phải dậy sớm mà cháu thật nghe 2 giờ dậy rồi, giờ này người ta vẫn còn phải ngủ trưa gọi cửa. Không mua gì các cô ấy chứ, cô phải ý tứ một tí chứ. Các gọi cháu này đang ngủ. Cái cửa hàng chạy người ta, bây giờ cháu chạy, cô nhìn thấy người đã này, bây giờ không nhìn thấy người mà cô gọi bây giờ phải không biết được đấy. Việc làm cảm động đã đưa camera ghi lại khi thấy con nhà hàng xóm đập cửa vì bị nhốt bên ngoài. Ông chú tốt bụng hàng xóm đã đem búa cho mượn để đập mạnh hơn.
Nhưng cái kết thấy bất ổn quá các bạn à. Cũng biết người đi làm công ty phải quét mã chấm công. Nếu không có camera chắc nói không ai tin. Giờ đi chùa cũng phải điểm danh để chấm công. Học võ chưa tới đâu nhưng lại thích thể hiện. Thanh niên nhận về cái kết, đau như chưa từng được đau. Ông bố được phen hú hồn, khi đang ngủ thì cô con gái rủ đem đến con rắn bắt được về khoe. Thế mà ban đầu bảo đẻ con gái cho Thùy Mỹ nết na. Vậy là Thùy Mỹ giữ chưa các bạn? Bố chưa. Con bắt được đánh rồi. Đánh gì? Đánh không có. Cái gì đấy? Rồi, bắt đầu. Nó bị mất rồi. Cái nữa em vừa luôn. Mày rắn gì? Không có. Hạ xuống nào. Đấy. Chết chưa? Vừa bố ạ. Nó vẫn còn cửa đó. Người ơi ạ. Sao mày biết đây rắn độc của? Nhiều không biết bố ạ. Người ơi. Muốn bắt làm gì bên này? Mày rắn độc nó cắn chết. Mẹ con gái đứa nghịch ngợm. Đi mang. Mang mày. Kinh rồi mẹ rồi. Suốt ngày nghịch rắn. Ghi được bàn thắng, thay vì anh mừng với đồng đội, thanh niên đi cà khịa trọng tài và nhận về cái kết không ai cứu nổi. Bàn thắng thứ tư dành cho các đội nam đi. Cái kịch bây giờ chỉ còn là 1-3 vào thôi. Cái kịch bây giờ chỉ còn là 1-3 vào thôi. Và cũng có vẻ như là một chiếc thẻ đỏ dành cho người vừa mới ghi bàn. Một tình huống có vẻ như khá hữu trong bóng đá khi vừa mới ghi bàn đã nhầm một chiếc thẻ đỏ. Người đàn ông tưởng hát ca ngợi cách mạng sẽ được mấy chú công an tha cho. Nhưng hát thì hát, mà thổi nồng độ cồn vẫn thổi. Vì nước quên thân, vì nhân dân quên mình, cùng đoàn kết tí nữa anh sẽ rồi. Đoàn kết tiến lên đồng chí ơi, con cháu Lạc Hồng nguyện đời đời trung dung. Tí nữa thì anh hát xong anh ra rồi. Anh chấp hành đấy. Chấp hành đã nào. Đất nước làm mời anh Long nào. Nên là anh Long chấp hành nhé. Một giảm. Anh thổi đi ạ, anh thổi đi ạ. Thổi đi ạ. Anh hát bạn được. Anh thổi đi. Anh thổi đi ạ. Anh thổi đi. Anh thổi đi, anh chưa thổi có hơi đâu. Mà anh kiểm tra cồn đi, anh thổi đi. Này, anh thổi ra, anh đang quay tuyên truyền cho người dân đấy. Đấy, anh quay bình thường. Vì nước quên thân. Quả của anh là 0,051 mg trên lít khí thở nhá. Không biết có mâu thuẫn gì, nhưng thấy mẹ mình lướt web để chọn súng. Chàng trai không khỏi lo lắng cho gia đình trong tương lai. Rồi, mày xong rồi. Chơi game ở tiệm nét và đặt đồ ăn. Nhưng thay vì được ăn bữa ăn ngon để chơi tiếp, hành động bật ghế lên của chàng trai lại tạo thành một mớ hỗn độn. Người đàn ông đi xe máy nhưng cứ thấy nó sai sai ở đâu các bạn à. Đây có phải là chiêu dương đông kích tây trong truyền thuyết không các bạn?
Thay vì ăn trầu cau, các cụ thời nay đã theo kịp giới trẻ. Nhưng nhìn cách các cụ ăn bánh quy, có phải trước giờ mình ăn sai cách không? Cái này ngon hay là trầu cau ngon? Trầu cau ăn đắng bỏ mẹ. Cái này ngon. À, đúng rồi. Thành khôn là phết nhỉ. Mình đã ăn trầu bao giờ đâu. Có ăn rồi nhưng mà nó đắng. Rồi ruồi thì ăn cả ruồi. Xe cứu hộ đến để cứu hộ cho chiếc Lexus, nhưng rồi cả hai sau đó bị trôi xuống sông. Vậy là xe cứu hộ phải gọi xe cứu hộ khác đến cứu hộ cho xe cứu hộ và xe Lexus. Niệm luôn rồi. Không biết chàng trai rớt cái gì bên dưới mà cô gái lại nhiệt tình đưa tay ra chụp. Bạn nào biết thì comment nhé. Sao mà đỡ được? Sao mà đỡ được? Trực giác phụ nữ không bao giờ sai các bạn à. Thấy anh chàng phía sau tập nâng tạ nhưng hành động lạ quá. Cô gái 36 kế chạy là thượng sách. Đi ô tô vừa quẹo vào nhà, thanh niên thấy vợ đang cầm đồ chơi đứng đợi thì quay phát 180 độ bảo nhầm nha. Theo bạn liệu anh chàng có ổn không? Dù đã được cô gái nhắc nhở là khung sắt của người ta để đó, hai cha con chạy xe máy vẫn mượn đỡ và xài tạm. Bốn người đàn ông đang ngồi nhậu, nhưng lại có người đợi sẵn để đưa về. Kiểu này thì không say không về. Ở Việt Nam sướng thế còn gì đúng không các bạn? Khối nghỉ hè không làm chúng ta thất vọng. Thấy cô gái đứng làm tóc cho mẹ mình, cậu bé liền lấy cái ghế chơi và cái kết. Camera giám sát đã ghi lại hành động của hai thanh niên đi xe máy, khiến nhiều người chứng kiến ngán ngẩm. Khi đến các thùng rác cũng không tha. Tim được camera quay lại khi đang đổ xanh. Cô gái lại chăm điếu thuốc. Hên người yêu ngăn lại kịp, không thì chết toang. Thanh niên vô tình làm rớt mất biển số xe, nhưng anh chàng đã nhanh trí thay bằng biển số nhà chạy đỡ. Cách này ổn không các bạn? Tình huống sai lầm nào của người Việt làm bạn thấy ấn tượng và cảm thấy không thể cứu đỡ nổi? Comment câu trả lời của bạn cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!